hơn 16.000 F0 mới, Việt Nam vượt 1,9 triệu ca COVID-19. Ngày 12 tháng 1, Bộ Y tế cho biết số mắc mới trong ngày là 16.066 ca tại 60 tỉnh thành, với 10.889 F0 cộng đồng. Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước với hơn 2.900 ca bệnh. Tính từ 16 giờ ngày 11 tháng 1 đến 16 giờ ngày 12 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.135 ca nhiễm mới, trong đó 69 ca nhập cảnh và 16.066 ca ghi nhận trong nước, tăng 47 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh thành phố, có 10.889 ca trong cộng đồng. Hà Nội đứng đầu cả nước với 2.948 ca mắc mới, tiếp đó là Khánh Hòa 772, Bình Định 702, Thành phố Hồ Chí Minh 696, Bình Phước 641, Đà Nẵng 592, Cà Mau 535, Hải Phòng 525, Bến Tre 499, Tây Ninh 473, Bà Rịa, Vũng Tàu 400, Trà Vinh 399, Vĩnh Long 395, Bắc Ninh 375, Thanh Hóa 354, Quảng Ninh 319, Thừa Thiên Huế 270, Hưng Yên 270, Quảng Ngãi 253, Lâm Đồng 248, Hải Dương 245, Nam Định 227, Bạc Liêu 210, Quảng Nam 208, Vĩnh Phúc 198, Thái Nguyên 186, Hậu Giang 182, Hà Giang 182, Hòa Bình 171, Bắc Giang 163, Cần Thơ 161, Bình Thuận 134, Nghệ An 133, Đồng Tháp 133, Kiên Giang 125, Đắk Nông 120, Ninh Bình 114, An Giang 108, Sơn La 106, Phú Thọ 105, Thái Bình 103, Quảng Bình 100, Tuyên Quang 99, Đồng Nai 93, Sóc Trăng 89, Hà Nam 85, Lào Cai 80, Quảng Trị 68, Điện Biên 66, Yên Bái 60, Gia Lai 59, Bắc Cạn 56, Long An 40, Ninh Thuận 40, Lai Châu 38, Bình Dương 34, Cao Bằng 28, Tiền Giang 27, Phú Yên 23, Đà Lạt 1. Ngày 12 tháng 1, Sở Y tế Khánh Hòa đăng ký bổ sung 12.156 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin tại Khánh Hòa. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.972 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 31 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội 1, Quảng Nam 14, Thành phố Hồ Chí Minh 12, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.958.719 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 19.850 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.952.594 ca, trong đó có 1.633.082 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 509.501, Bình Dương 291.560, Đồng Nai 98.965, Tây Ninh 83.619, Hà Nội 76.438. Về tình hình điều trị, trong ngày có 38.943 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.635.899 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.032 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.304 ca, thở oxy dòng cao HFNC 834 ca, thở máy không xâm lấn 151 ca, thở máy xâm lấn 724 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 11 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 12 tháng 1 ghi nhận 177 ca tử vong, trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 18, Hà Nội 13, Bình Phước 13, Long An 13, Tiền Giang 13, Bến Tre 11 ca trong 2 ngày, Kiên Giang 11, Trà Vinh 9, Đồng Nai 9, Vĩnh Long 7, Cần Thơ 7, Bình Định 6, Bình Dương 6, Khánh Hòa 5, Bạc Liêu 5, Bà Rịa, Vũng Tàu 4, Cà Mau 4, Đắk Lắk 3, Bình Thuận 3, Quảng Ngãi 3, Phú Thọ 2, Hải Phòng 2, Bắc Giang 2, Tây Ninh 2, Vĩnh Phúc 1, Bắc Ninh 1, Huế 1, Hải Dương 1, Hà Giang 1, Hậu Giang 1,
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 213 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 34.964 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, số ca tử vong do Covid-19 của Việt Nam xếp thứ 26 phần 224 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 11 tháng 1 có 1.120.898 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 163.533.682 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.413.199 liều, tiêm mũi 2 là 71.510.069 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 13.610.414 liều. Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tiếp tục tăng cường tiêm chủng, đồng thời đẩy mạnh giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ nhiễm Covid-19 tại cộng đồng, các trường hợp có biểu hiện ho, sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt để ổ dịch không để lây lan, bùng phát rộng, đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly, khu phong tỏa.